Donc aujourd'hui, dans vos boîtes de TP, on va faire là la partie FKG et on remettra une petite diapositive Comet après pour que vous vous rappeliez des séquences pour traiter les dents. Donc dans vos boîtes, aujourd'hui, vous avez le système Race Evo, donc rotation continue. En séquence multi-instrumentale. Donc on va passer plusieurs instruments. La séquence de base, c'est un glide pass et une ligne de shaping et une ligne de finition. Et selon vos choix, vous allez avoir différents diamètres apicaux de 10 à 50 et différentes conicités de 4-6% en plusieurs longueurs. Donc ce sont des lignes qui sont traitées thermiquement pour minimiser les risques de fracture, augmenter un petit peu la souplesse. Et donc vous avez un code couleur, le code ISO, donc là c'est une ligne 15, et un code couleur pour la conicité, donc le rouge ce sera du 4%. Voilà. 2% code jaune, 4% code rouge, 6% code noir. Donc une séquence assez réduite avec le glide pass, la ligne de mise en forme et la ligne de finition. Donc là, 15, 4%, ligne de mise en forme 25, 4%, et ligne de finition, diamètre 30, 4%, pour un cas standard. Với một cái quy trình mà thông thường thì là có 3 cái cam đầu tiên là cái flat top là 15, 4%, cái cam mà ở dạng là 25, 4%, hoàn tất là 50%. Donc ces lignes-là, ce sont des lignes qui ont une section triangulaire. Rappelez-vous hier, Jean-François nous a montré les lignes comètes, elles ont une section en double S. Là, aujourd'hui, sur les FKG, c'est des lignes à section triangulaire. Cái cam này nó có cái mặt cắt, tiết điểm cắt ngang của nó là Z. On a une pointe non travaillante des lignes pour éviter de créer des fausses routes. Và chúng ta có cái đầu cắt của nó là cái đầu không có cắt để không có đi sai đường. Et une autre particularité de ces lignes-là, une ligne standard a un pas d'hélice, c'est-à-dire qu'elle tourne de façon régulière, vous voyez, alors que sur la ligne FKG, on a un espace pour permettre une meilleure remontée des débris et diminuer la sensation de vissage. Thì theo những cái thiết kế thì là những cái cam mà thông thường thì các anh chị thấy các cái vòng phẳng của nó tương đối liên động của nó đều lại, nhưng mà cái cam race này là nó có một cái đoạn vòng phẳng, các đoạn vòng phẳng nó dài hơn, thì cái mục tiêu của cái việc này là để giảm cái để có cái chỗ để phát nhẹ với lại giảm các cái điểm nó mắc risk ở trong đó. Donc ces lignes, comme on l'a dit, traitées thermiquement, sont plus flexibles et qui ont une plus grande résistance à la fatigue cyclique et une meilleure efficacité de coup. Cái cam này nó có thì chúng ta đã nói hôm qua là nó có cái xử lý nhiệt trên cái con cam, thì cái xử lý nhiệt này nó giúp cho cái cam nó có cái độ đàn hồi và có cái độ kháng gãy cũng như là cái độ dính chắc. Donc le step by step,
un cas classique facile. Và đầu tiên đây là cái quy trình của một cái trường hợp mà chuyên nghiệp tương đối là đơn giản. On arrive avec une ligne manuelle 10 à l'apex sans difficulté. Chúng ta đi đầu tiên với cái cầm tay là số 10 và đi đơn giản cho giờ mình cho tới phần số. Donc, comme on l'a dit hier, ligne manuelle, détermination de la longueur de travail avec le localisateur d'Apex en ligne manuelle. Cầm tay, sau đó chúng ta sẽ sử dụng máy kiểm chớp để xác định thì là. Une fois qu'on a ça, on passe en cathétérisme mécanisé avec le glide pass. Sau đó là chúng ta sẽ chuyển qua cái cầm glide pass để bắt đầu tập. Puis, on va passer notre ligne de mise en forme en diamètre 25, tonicité 4%. Và sau đó chúng ta sẽ chuyển qua cái cầm số 20. Et on va terminer avec notre ligne de finition. Et là, on va choisir la ligne de finition en fonction de la taille du diamètre applicable. Và khi mà chuyển qua các cái cầm này đó thì chúng ta sẽ lựa chọn cái kích thước tùy theo cái đường kính chớp. Donc, dans la majeure partie des cas, 30-04. Mais si on a un canal très large, un canal palatin d'une molaire maxillaire, ben on va peut-être passer une 40-04. Thông thường ta sẽ chọn là 30-40%. Nhưng mà nếu mà chúng ta có những cái ống thủy nó có cái đường kính chớp lớn giống như là các cái răng khối nó lớn trên cầm của cái răng khối lớn hơn, chúng ta sẽ có thể chọn cái 40 và 40%. Dans vos kits, vous avez du 30 et du 40. 04. Hầu như là các cái nhóm công ty đã đưa cho các anh chị cả cái 30 lẫn cái 40 của mình. Donc, le résumé de la séquence, c'est 3 lignes mécanisées. Chúng ta tóm lại cái quy trình gồm có 300 cái. Alors là, on a juste un petit article pour nous dire que, en gros, ils ont testé l'efficacité de la désinfection bactérienne sur différentes tonicités et différents diamètres apicaux. Et il n'y a pas de différence significative dans la désinfection à partir de 30, de diamètre 30. Donc tout ce qui est au-dessus du diamètre 30, on a une désinfection qui est bonne. À 25, c'est un peu moins bon. Khi mà có các cái tài liệu nghiên cứu trên vi văn về cái việc đó là cái khả năng làm sạch các cái vi khuẩn và so sánh giữa các cái đường kính chớp cũng như là cái độ vuông thì cho thấy cái kết quả là nó không có cái sự khác biệt rõ ràng lắm, nhưng mà từ cái số mà đường kính chớp từ 30 trở lên thì cái việc làm sạch nó sẽ tương đối tốt hơn là ở tại 25. Ça rejoint ce qu'on vous disait hier, d'élargir les diamètres apicaux et de réduire les conicités, parce que ce qu'on veut, c'est aller désinfecter en bas, au niveau de l'apex. Thì do đó cái quan điểm của mình nó sẽ là mình có thể mở rộng chút vào cái phần chớp để mình làm sạch, nhưng mà cái độ vuông thì mình không có nên mở rộng lắm, tại vì cái việc làm sạch quan trọng nhất là làm sạch ở vùng chớp hơn là ở cái phần thân trên. Après, vous pouvez choisir d'être en 6%, et donc à ce moment-là, on a les lignes 25 en 0,6, 30 et 35 en 6%. Thì chúng ta có thể lựa chọn các cái loại là 25 hoặc là 30 hoặc là 35. Trong những trường hợp đặc biệt chúng ta có thể tăng độ vuông lên là 6%. Donc si vous préférez faire du 6%, ce qui va changer, c'est votre ligne finale. On garde la même séquence, manuel, glide pass, mise en forme, et ensuite on passe en ligne de finition en 6%. Một số cái trường hợp thì chúng ta có thể sử dụng một vuông cao và vẫn tuân thủ cái quy trình ban đầu là đầu tiên là cầm tay, sau đó là tới cầm 15%, 25%, và chúng ta hoàn tất bằng cầm 26% hoặc là cầm 36%. Et vous voyez que toutes les lignes de ce système-là, on les fait tourner assez vite, 800 à 1000 tours minute.
avec un boucle assez faible. D'habitude, c'est plutôt 350 tours minute. Les limes FKG, on les fait tourner très vite. Thì các anh chị chú ý cái tốc độ của cái cam này thì cái tốc độ để tương đối là cao, là chúng ta sẽ đạt tốc độ là 8 đến 800 đến 1.000 vòng một phút. Tốc độ này tương đối là cao so với các cái hệ thống khác hoặc của các bạn. Donc ça, c'est la séquence typique en 4%. Đây là cái quy trình cơ Et là, en 6%. với độ thu 4%. Và quy trình tiếp theo là ở độ thu 6% khi mà các bạn có tiếng Việt. Donc un cas standard pour résumer, le glide pass 15.04, mise en forme 25.04, finition 30.04. Xin tóm tắt lại các quy trình chuẩn là đầu tiên là các ba phát 15,4%, tiếp theo là 25,4% và 31%. Dès lors qu'on va avoir un canal large, comme je vous disais, eh ben on va passer plus large, mais en gardant la même tonicité, 40.04, ou plus, si vraiment l'apex est très large. Với những cái ống cực mà nó có hình thức lớn, chúng ta có thể lên là 41%, lên số 40 nhưng mà mình cố gắng giữ cái độ thu là 4%. Còn nếu mà lớn hơn nữa thì mình vẫn có thể lên các cái số lớn hơn mà độ thu mình cố gắng giữ. Et vous voyez, pareil, on prend les cônes de Gutta, comme on disait hier, standardisés, adaptés au système. Và khi mà mình chọn côn thì mình cũng phải chọn cho chúng ta nó thật sự là nó hợp với cái kích thước đó, là cái côn chúng ta 34%, chúng ta 40%. Et sur un canal difficile, eh ben on va mettre des lignes entre les lignes des cas faciles pour minimiser les contraintes et avoir moins de risques de fracture. Thì khi mà gặp những cái trường hợp khó thì mình sẽ thêm một số những cái răng một cách giữa các cái răng chuẩn trong cái quy trình chuẩn để chúng ta giảm cái stress ở trên những khu cũng như là hạn chế cái hiện tượng giảm để có cái hiệu quả cắt tốt hơn. Donc on va rajouter ces lignes-là au cas où. Chúng ta có thể thêm cái răng như thế 14% hoặc 24% tùy trường hợp. Si vous souhaitez terminer en 6%, à ce moment-là, eh ben on s'arrête au 25.04 comme on a vu, et on va passer en 25.06 et en 30.06. Nếu chúng ta muốn hoàn tất với cái độ thu là 6% thì chúng ta sẽ chuyển vào cái răng 25-6%, sau cái răng 24%, và sau đó có thể nếu cái việc tính chất lớn chúng ta tăng số và ổn định cái độ thu 6% như chúng ta đã quyết định ban đầu. Donc là, vous avez des moteurs AI Teroshi que vous allez pouvoir, qui fonctionnent en rotation continue et en réciprocité d'action. Chúng ta có cái motor nội gia thì cái motor này có thể chạy được cả hai cái chương trình đó là quay liên tục và quay quanh. Ensuite, le nettoyage. Donc, on a fait notre mise en forme avec nos lignes de mise en forme. Et dans les moyens d'activation qu'on a vu hier, sonique, ultrasonique et autres, on a vu le XP Finisher, qui a cette forme un petit peu particulière comme une espèce de fouet. Thì như chúng ta đã xem cái môn rửa hôm qua đó, thì là chúng ta sẽ có cái cam mà hoàn tất mà dạng và rửa dạng làm sạch, thì nó là cam XP Euro, thì nó có một cái dạng rất là đặc biệt giống như là cái chậu vậy, nó hơi cầu. Donc lui, il a un diamètre apical de 25, par contre la tonicité est nulle, 0%. Cái cam này nó có đường tính chất là 25 và độ thu là 0%. Et donc ça c'était juste pour vous remontrer hier, vous voyez que on a des surfaces qui sont non instrumentées, là, et grâce au passage du XP Finisher, on va aller pouvoir nettoyer ces débris qu'on n'a pas pu instrumenter pendant notre mise en forme. Cái hình này thầy đã chiếu hôm qua là nó có những cái vùng của cái ống cực mà cái vật liệu của mình không có sửa soạn được, cho nên nó còn sót lại
passe comme ça. Je sais pas, les vidéos, elles ne veulent pas se lancer. Voilà. Donc là, vous voyez qu'il y a... Voilà. En gros, à 20 degrés, il est en forme martensitique, molécule désordonnée alignée là, toute droite, et dès qu'il rentre dans un canal, il va prendre cette forme de fouet avec les molécules austénitiques, qu'on appelle l'élasticité. Cái cân này là cái cân có thể biến dạng nữa, tức là có thể thay đổi nhiệt được khoảng 20 độ C, thì đó là một cái cân dạng thẳng. Và khi mà mình ngâm nó trong cái nước nóng 35 độ C thì cái cân nó có thể nó thay đổi thành một cái dạng thẳng. Et donc ça aussi vous en avez, ils sont dans des blisters stériles et il y a un petit guide, un petit tuteur en plastique. Il faut d'abord calibrer le petit tuteur à la longueur de travail moins 1,5 mm et ensuite enlever le tuteur en plastique parce qu'après il est tordu. Thì ở trong cái bộ nó có cái giống như cái định vị giống như cái thước vậy đó, thì cái này dùng để mình kiểm soát cái chiều dài làm việc của cái cân. Và do cái cân đó khi mà mình ra nó bị cong nên mình phải bút thẳng nó ra để mình đặt lên đây để mình xác định chiều dài. Et voyez l'action que ça a, on comprend vite, on insère et on va faire des petits mouvements de piqué. Vous voyez, il fouette complètement pour aller nettoyer le long de toutes les parois. Chúng ta coi cái hình học cái cân nó thì khi mà mình đưa vô cái ống thổi thì mình kéo lên cái xuống và thấy cái cân nó xoay và nó quét nhiều hướng để nó thành ống thổi nhất cho thành sạch ống thổi. Alors si vous ne l'avez jamais utilisé, ne soyez pas surpris que ça fait beaucoup de bruit et ça claque très fort. Mais ça casse pas. Khi mà mình sử dụng thầy nói là mình sẽ thấy là nó bị cái tiếng lắc và nó nghe có cái nhiều cái âm thanh nó có vẻ là rất là còn thầy nói điện năng nó không vậy đâu. Donc ça c'était pour la partie FKG. Et là, Jean-François va juste vous remontrer les séquences comètes qu'on a réussi à faire venir grâce à Madame Lanhal qui s'est démenée pour vous avoir les lignes comètes parce que c'était pas simple.